Rồi chào anh em nha, và lên tiếp cho anh em cục máy Honda Custom 90 đời rất là cao nha. Con này đời mã đầu GB5 nha anh em. Tình trạng là máy hàng zin và xe kho Honda xe băng nội địa Nhật về, cực đẹp nha. Sơn xi zin 100% nè, lốc là sơn xi zin 100%, không bắn tốt nha. Máy nguyên zin chưa chạm, cục này đẹp long lanh luôn, bao gồm cục máy và nắp cá nha. Con này mình bán giá là 9,7 triệu nha nè, 9,7 triệu cho cục máy Honda Custom 90 3 số có đề, hàng zin ra xe kho Honda xe băng nội địa Nhật về. Máy lồng lốc là sơn zin 100%, từ lồng tới lốc, đầu đó, đầu cờ vuông cạnh luôn, đầu cờ vuông cạnh luôn nha nè. Đỉnh chín triệu bảy đó, anh em thấy cái lốc không, không có giảm một xí nào luôn, lốc sơn zin 100%, ren zin nè, chưa chạy luôn, máy nguyên zin chưa chạm, nắp cò chưa chỉnh luôn. Con này mình bán 9,7 triệu nha anh em cho con. Con này đầu bò mã GB5, còn số máy nó là đầu 31 nha anh em. Con này số máy đầu 31, đầu 30. Chỉ cục máy như hình đó nha anh em. Anh em có nhu cầu cứ liên hệ mình nha. 0933996332. Máy Honda Custom 90 có đời, 4 số, zin đã xe kho Honda xe băng nội địa Nhật rồi.